Đối phó với Trung Quốc giờ đây không thể chỉ dừng lại ở sức mạnh của một quốc gia mà phải là một liên minh. Nhận thức được điều đó, tờ Washington Post tiết lộ Mỹ và phương Tây đang nỗ lực chống lại hành vi hung hăng của Trung Quốc. Tương tự, không muốn đơn lẻ trong cuộc chiến đấu giành lại lãnh hải với Trung Quốc, Nhật Bản kêu gọi EU đưa ra thông điệp mạnh mẽ về Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương. Chống dịch và chống giặc, Đài Loan đang làm tốt cả hai, không chỉ nỗ lực đối phó Covid-19, Đài Loan tăng cường khả năng phòng thủ bằng các bệ phóng tên lửa tăng cường, kể cả vừa mới mua hàng loạt vũ khí khủng của Mỹ. Vừa bị nhiều người tố tác phong rê ra trong cuộc hội đàm thượng đỉnh với ông Putin, vận đen lại tiếp tục bám dính lấy ông Biden khi đột nhiên hàng loạt nghị sĩ Cộng hòa kêu gọi ông Biden kiểm tra năng lực tâm thần xem có ổn định hay không. Các thông tin đáng chú ý khác, Myanmar xét xử nhà báo Mỹ với cáo buộc kích động chống chính quyền quân sự. Mỹ phê chuẩn ngày kỷ niệm chấm dứt chế độ nô lệ là ngày nghỉ lễ liên bang. Cử tri Iran bắt đầu đi bỏ phiếu bầu cử tổng thống. Canada sẽ có thẩm phán tối cao là người da màu đầu tiên. Trung Quốc sắp tiêm được 1 tỷ liều vaccine Covid-19. Quan chức y tế Đức lo ngại cảnh báo biến thể Delta sẽ thống trị chậm nhất vào mùa thu. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị. Quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu chương trình với thông tin mới đây thì Washington Post cho biết trong một bài báo hôm thứ Sáu 18 tháng 6 rằng Mỹ và phương Tây phải làm nhiều hơn nữa để chống lại hành vi hung hăng của Trung Quốc. Tờ báo này cũng gợi ý một trong những cách mà Mỹ và phương Tây có thể làm là ngăn cản việc Trung Quốc đang cản trở Đài Loan mua vaccine ngừa Covid-19. Vào ngày 6 tháng 6, trong chuyến thăm ngắn tới Đài Loan, 3 thượng nghị sĩ Mỹ đã công bố kế hoạch tài trợ 750.000 liều vaccine COVID-19 như một phần của sáng kiến toàn cầu của Tổng thống Joe Biden. Và cũng từ đây, mối quan hệ song phương vốn đã căng thẳng giữa Đài Loan và Trung Quốc đang ngày càng trở nên nguy hiểm hơn. Cây bút George Rogan của tờ Washington Post viết, Trung Quốc đang làm điều đó ngay bây giờ. Họ đang chặn các nỗ lực của Đài Loan để mua vaccine từ bất kỳ nước nào khác ngoài Trung Quốc. Ông Rogan viết, Bắc Kinh đang can thiệp vào nỗ lực nhập khẩu vaccine của hòn đảo, đồng thời cố gắng gây áp lực buộc nước này phải chấp nhận những mũi tiêm chủng kém hiệu quả của Trung Quốc. Một trong 3 vị khách đến thăm Đài Loan, Thượng nghị sĩ Chris Coons nói với ông Rogan rằng ngày càng có nhiều nhà lập pháp tin rằng chính quyền của ông Tập Cận Bình đang tiến tới buộc Đài Loan thống nhất, nếu không phải bằng hành động quân sự thì bằng các biện pháp cưỡng chế và bí mật khác. Tương tự, trong phiên họp trực tuyến với Tiểu ban An ninh và Quốc phòng của Nghị viện châu Âu, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Nobuo Kishi kêu gọi Nhật Bản và Liên minh châu Âu EU cần phải cùng nhau giải quyết các thách thức của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, trong đó có lưu ý tới Trung Quốc. Tại cuộc họp, Bộ trưởng Kishi quan ngại về việc Trung Quốc đang tăng cường năng lực quân sự rất nhanh mà không có mục đích rõ ràng, đồng thời chỉ trích luật hải cảnh do Trung Quốc thực thi. Ông cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của việc ổn định tình hình xung quanh eo biển Đài Loan. Trong bối cảnh Liên minh châu Âu EU đang có những xung đột ngày càng tăng với Trung Quốc, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản kêu gọi EU cần đưa ra một thông điệp mạnh mẽ vào chiến lược chung nhằm đảm bảo cam kết vững chắc của khối cho khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, chẳng hạn như tăng cường sự hiện diện quân sự một cách hiện hữu thông qua việc cử tàu đến khu vực này. Dù đã ký hợp đồng mua hàng loạt vũ khí hạng nặng của Mỹ, nhưng không vì thế mà Đài Loan chủ quan và quên đi nhiệm vụ tăng cường. Mới đây thì theo Bộ Quốc phòng M&D, Đài Loan lại tiếp tục có một biến thể mới của hệ thống tên lửa phóng đa năng Thunderbolt 2000 MLRS có tầm bắn 100 km. Liberty Times dẫn lời một nguồn tin quân sự cho biết hôm thứ Sáu 18 tháng 6, Bộ Quốc phòng M&D đã lưu ý trong một báo cáo rằng hệ thống tên lửa phóng đa năng Thunderbolt 2000 của họ sẽ được tăng cường để có khả năng tấn công tầm xa và điều này sẽ tạo ra một bước đột phá trong việc tăng tầm bắn của bệ phóng tên lửa di động. Nguồn tin cho biết Thunderbolt 2000 MLRS hiện có tầm bắn tối đa hơn 100 km và có thể sẽ được chuyển giao cho lục quân để triển khai sau khi vượt qua các cuộc thử nghiệm. Bộ Quốc phòng vẫn chưa cho biết liệu MLRS mới nhất này đã đi vào sản xuất hay chưa, hay vẫn đang trong giai đoạn phát triển. Thunderbolt 2000 hiện được trang bị các tên lửa Mk-15, Mk-30 và Mk-45 có thể bắn trúng mục tiêu cách xa từ 15 đến 45 km.
Ngoài ra, các phương tiện MLRS được triển khai ở Kim Môn và Matsu đã được gửi trở lại đảo chính Đài Loan để thực hiện cuộc tập trận đổ bộ bãi biển bắn đạn thật cùng với các đơn vị khác. Vào ngày 18 tháng 6 vừa qua, anh Danny Franter, biên tập viên trang tin Frontier Myanmar đã trình diện trong một tòa án đặc biệt với cáo buộc đưa tin chống lại chính quyền quân sự theo Điều 505A Bộ Luật Hình sự với mức án tối đa 3 năm tù. Theo thông báo của Frontier, công dân Mỹ này được chuyển tới nhà tù Incheon ở Yangon và dự kiến tiếp tục hầu tòa vào ngày 1 tháng 7. Đây là lần đầu tiên thông tin về anh Franter được công bố từ khi anh bị bắt hồi tháng 5. Trang tin Frontier Myanmar cho biết quân đội không đưa ra bằng chứng cáo buộc biên tập viên Danny Fenster. Ông Ned Price, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ, tuyên bố, chúng tôi kêu gọi Myanmar cho phép tiếp xúc lãnh sự theo yêu cầu của Công ước Viên về quan hệ lãnh sự và đảm bảo đối xử thích đáng với Danny trong thời gian giam giữ. Chúng tôi đang làm hết sức có thể để anh Danny Fenster được đoàn tụ với gia đình. Myanmar rơi vào hỗn loạn từ khi quân đội tiến hành đảo chính ngày 1 tháng 2. Các cuộc biểu tình chống đảo chính sau đó diễn ra ở nhiều địa phương, trong khi đông đảo người dân thuộc mọi tầng lớp tham gia phong trào bất tuân dân sự, phản đối chính quyền quân sự. Theo một nhóm quan sát địa phương, hơn 850 dân thường đã thiệt mạng trong các cuộc xung đột với lực lượng an ninh Myanmar. Tại Mỹ mới đây, 14 nghị sĩ Cộng hòa gồm cựu bác sĩ Nhà Trắng kêu gọi Tổng thống Mỹ Joe Biden thực hiện bài kiểm tra năng lực nhận thức để chứng minh khả năng lãnh đạo. Trong bức thư ngỏ do nghị sĩ Cộng hòa Ronny Jackson công bố hôm 17 tháng 6 có đoạn viết: gửi Tổng thống Biden, chúng tôi viết thư cho ngài để bày tỏ lo ngại với năng lực nhận thức hiện tại của ngài. Chúng tôi tin rằng mọi Tổng thống Mỹ, bất kể giới tính, tuổi tác và đảng phái, đều nên tuân thủ tiền lệ do cựu Tổng thống Trump đặt ra, đó là thể hiện năng lực tâm thần ổn định. 14 nghị sĩ Cộng hòa gồm cựu bác sĩ Nhà Trắng kêu gọi Tổng thống Joe Biden thực hiện bài kiểm tra năng lực nhận thức để chứng minh khả năng lãnh đạo thông qua một bức thư ngỏ do nghị sĩ Cộng hòa Ronny Jackson công bố. Ông Jackson từng là bác sĩ riêng của Tổng thống Mỹ trong giai đoạn 2013-2018, sau đó đảm nhận vị trí trưởng cố vấn y tế Nhà Trắng dưới thời Tổng thống Donald Trump. Bức thư còn có chữ ký của 13 nghị sĩ Cộng hòa. Bức thư có đoạn viết: người dân Mỹ xứng đáng được biết đầy đủ về năng lực tâm thần của lãnh đạo dân cử cấp cao nhất. Cách tốt nhất là ông Biden nên thực hiện bài kiểm tra năng lực nhận thức ngay lập tức và công bố kết quả để người dân nắm được tình trạng sức khỏe tâm thần của Tổng thống Mỹ, cũng như làm tấm gương cho những người kế nhiệm về sau. Ông Biden, 78 tuổi, từng nhiều lần nói hớ hoặc nhầm lẫn thông tin khi phát biểu trước công chúng, dẫn tới những giả thuyết cho rằng ông không đủ minh mẫn để làm việc tại Nhà Trắng. Thưa quý vị, ngày Juneteenth được tổ chức vào ngày 19 tháng 6 hàng năm ở Mỹ để kỷ niệm sự kiện diễn ra vào năm 1865 khi những nô lệ người Mỹ gốc Phi cuối cùng được tự do. Hầu hết các bang ở Mỹ đã công nhận và kỷ niệm ngày này. Tuy nhiên, với luật vừa được Tổng thống Biden ký ban hành, ngày Juneteenth đã trở thành ngày lễ liên bang thứ 12 của Mỹ và là ngày lễ liên bang mới nhất kể từ khi nước này quyết định kỷ niệm ngày Martin Luther King Jr. vào năm 1983. Vào ngày 17 tháng 6, trước khi ký ban hành luật coi ngày Juneteenth trở thành ngày lễ liên bang thứ 12 của Mỹ, Tổng thống Biden nêu rõ, ngày Juneteenth là một ngày có ý nghĩa và có tác động sâu sắc, nhắc nhở vết nhơ đạo đức và những thiệt hại khủng khiếp mà chế độ nô lệ đã gây ra cho đất nước. Ông Biden cũng ca ngợi khả năng phi thường của đất nước trong việc chữa lành những đau thương để hy vọng và để vươn lên, đồng thời kêu gọi người dân Mỹ rút ra bài học từ lịch sử của đất nước. Những năm gần đây, ngày Juneteenth thu hút sự chú ý của dư luận tại Mỹ trong bối cảnh hàng triệu người ở quốc gia này phải đối mặt với sự đối xử bất công và kỳ thị chủng tộc. Vừa qua, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết rằng nhân viên của Đại sứ quán nước này ở Kabul, Afghanistan được yêu cầu làm việc từ xa do dịch Covid-19 đang lây lan mạnh tại Afghanistan, cũng như là trong nội bộ nhân viên Đại sứ quán. Ông Price nhấn mạnh đại sứ quán đang thực hiện các biện pháp nhằm đảm bảo an toàn cho nhân viên bằng cách yêu cầu tất cả nhân viên làm việc từ xa và tuân thủ các quy định về giãn cách, yêu cầu đeo khẩu trang và những quy định phòng dịch khác. Ông Price không nêu cụ thể có bao nhiêu nhân viên đại sứ quán đã mắc bệnh, nhưng cho biết 95% các ca bệnh là những người chưa tiêm chủng hoặc chưa tiêm đủ liều. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ cũng cho biết tất cả nhân viên đại sứ quán được khuyến khích tiêm vaccine, nhưng không phải là quy định bắt buộc. Theo ông Price, đại sứ quán Mỹ tại Kabul chỉ trở lại hoạt động bình thường khi ban lãnh đạo đại sứ quán nhận thấy đã chặn được đà lây nhiễm này. Theo một thông báo của ban lãnh đạo đại sứ quán Mỹ tại Kabul, trong làn sóng dịch bệnh COVID-19 thứ 3 đang hoành hành tại Afghanistan, 114 người đã mắc và một trường hợp tử vong. Hồi đầu tháng này, Mỹ đã công bố viện trợ 266 triệu đô cho Afghanistan, trong đó phần lớn là để ngăn chặn dịch COVID-19.
Vào ngày 18 tháng 6 vừa qua, Hạ viện Mỹ đã thông qua đề xuất hủy bỏ luật ủy quyền điều động quân đội tham chiến AUMF ban hành năm 2002, vốn được cho là giúp hợp pháp hóa quyền cho phép quân đội Mỹ xâm lược Iraq. Cụ thể thì sau khi nhận được 268 ủng hộ và 161 phản đối tại Hạ viện Mỹ, đề xuất này đã được gửi đến Thượng viện để tiếp tục được xem xét thông qua. Lãnh đạo phe Dân Chủ tại Thượng viện Mỹ, ông Chuck Schumer bày tỏ ủng hộ đề xuất và cho biết sẽ đưa ra bỏ phiếu vào một thời điểm phù hợp trong năm nay. Trước đó, trong 2 năm liên tiếp 2019 và 2020, Hạ viện Mỹ đều bỏ phiếu hủy bỏ AUMF 2002, vốn cho phép Tổng thống Mỹ trước đây là ông George Bush sử dụng vũ lực quân sự với chế độ của nhà lãnh đạo Iraq Saddam Hussein. Tuy nhiên, đề xuất sau đó đều bị Thượng viện, khi đó phe Dân Chủ Cộng hòa nắm thế đa số bác bỏ. Tinh thần đồng thuận giữa hai đảng Dân Chủ và Cộng hòa ở Mỹ về việc bãi bỏ AUMF được cho là ngày càng lớn. Trong đó, những người ủng hộ cho rằng luật này đã lỗi thời và Quốc hội nên lấy lại quyền quyết định về các cuộc chiến tranh. Hiện đảng Dân Chủ kiểm soát Thượng viện mức đa số tối thiểu 50-50, vì vậy cần có thêm sự ủng hộ của ít nhất 10 nghị sĩ phe Cộng hòa thì đề xuất này mới được thông qua tại Thượng viện Mỹ. Một thông tin tiếp theo thưa quý vị, mới đây Đại sứ quán Mỹ tại Campuchia thông báo Cơ quan Phát triển Quốc tế Mỹ USAID sẽ chấm dứt một chương trình viện trợ cho Campuchia nhằm bảo vệ khu bảo tồn động vật hoang dã Prey Lang, một trong những khu bảo tồn thiên nhiên lớn nhất của nước này. Tuyên bố của Đại sứ quán Mỹ tại Campuchia cho biết, nguyên nhân dẫn đến quyết định cắt viện trợ cho dự án tại Prey Lang là do tình trạng phá rừng kéo dài và chính quyền thiếu quyết liệt trong việc ngăn chặn các hoạt động bất hợp pháp này. Từ năm 2016 đến nay, khu bảo tồn động vật hoang dã Prey Lang đã mất khoảng 38.000 hecta rừng, tương đương với 9% diện tích che phủ. Nguồn viện trợ của Mỹ cho Campuchia sẽ được chuyển hướng sang hỗ trợ xã hội dân sự, khu vực tư nhân và các nỗ lực cải thiện sinh kế, phát triển nông nghiệp. Tuy nhiên, người phát ngôn Bộ Môi trường Campuchia Ned Phicha cho biết, tội phạm phá rừng quy mô lớn ở khu bảo tồn động vật hoang dã Prey Lang và các bảo tồn khác đã không còn, mà chỉ còn các hoạt động bất hợp pháp ở quy mô nhỏ. Bộ Môi trường Campuchia và các cơ quan chức năng đã và đang xử lý một cách có trách nhiệm. Vào sáng ngày 18 tháng 6, hàng chục nghìn điểm bỏ phiếu đã mở cửa cho cử tri đi bầu cử ở tất cả các tỉnh của Iran cũng như là ở 133 quốc gia trên thế giới. Cuộc bỏ phiếu diễn ra từ 7 giờ sáng ngày 18 tháng 6 cho đến nửa đêm theo giờ địa phương tại 66.800 điểm bỏ phiếu ở tất cả 31 tỉnh của Iran. Và theo thống kê của Bộ Nội vụ Iran thì hơn 59 triệu người Iran đủ điều kiện đi bỏ phiếu, trong đó 1,3 triệu người là cử tri lần đầu đi bầu cử và 3,5 triệu cử tri ở nước ngoài. Các ứng viên tổng thống bao gồm thư ký Hội đồng khẩn cấp, trưởng ban tư pháp, nghị sĩ Amir Hossein Ghazizadeh và cựu thống đốc CBI. Khoảng 500 nhà báo quốc tế từ 226 phương tiện truyền thông nước ngoài đưa tin về sự kiện này. Sau khi bỏ phiếu, lãnh đạo tối cao Iran Ali Khamenei nhấn mạnh rằng hôm nay là ngày của nhân dân Iran và kêu gọi người tham gia bầu cử. Theo các cuộc thăm dò dư luận, thì ông Ibrahim Raisi được cho là người sẽ giành chiến thắng trong cuộc bầu cử với tỷ lệ cách biệt. Tại Hồng Kông vào ngày 18 tháng 6 vừa qua, tờ Apple Daily đã phát hành 500.000 ấn phẩm, tăng nhiều lần so với 80.000 bản một ngày trước đó. Ngay vào giờ đi làm buổi sáng thì một số sạp báo ở trung tâm Hồng Kông cũng đã phát đi một thông báo toàn bộ ấn phẩm của Apple Daily đã hết sạch. Các con số ấn tượng này diễn ra ngay sau khi tổng biên tập của tờ báo này bị bắt. Tại khu Mokong của Hồng Kông, nhiều người dân xếp hàng từ sáng sớm để mua những tờ báo Apple Daily đầu tiên ngay khi vừa được chuyển tới sạp báo. Một chủ sạp báo chia sẻ, thông thường chỉ bán được 60 tờ, nhưng con số bây giờ là 1.800 tờ. Hiện tất cả ấn phẩm của Apple Daily đã cháy hàng, họ đã đặt thêm 3.000 tờ và đang chờ chúng được chuyển đến. Một số cư dân Hồng Kông cho biết đã mua nhiều ấn phẩm của Apple Daily để ủng hộ tờ báo. Một cư dân cho biết, không có phương tiện truyền thông nào hoàn hảo, nhưng Apple Daily là tiếng nói khác biệt ở Hồng Kông. Trước đó, tổng biên tập Ryan Lo Wai Kong, CEO Cheung Kim Hung cùng 3 lãnh đạo khác của tờ báo bị cảnh sát Hồng Kông bắt, dùng chữ nổi bật trên trang nhất có tựa đề "Cảnh sát an ninh quốc gia khám xét Apple, bắt 5 người, thu 44 ổ cứng", cùng bức ảnh 5 lãnh đạo của báo bị cảnh sát còng tay dẫn đi. Tại Canada vừa qua, Thủ tướng Justin Trudeau đã đề cử ông Mahmoud Jaman vào vị trí thẩm phán tối cao của nước này. Như vậy thì ông Mahmoud Jaman sẽ trở thành người da màu đầu tiên ngồi ghế thẩm phán trong tòa án tối cao Canada nếu được Ủy ban Tư pháp Hạ viện phê chuẩn theo thủ tục. Thủ tướng Justin Trudeau đã đề cử ông Mahmoud Jaman vào vị trí thẩm phán tối cao nước này. Như vậy, ông Mahmoud Jaman sẽ trở thành người da màu đầu tiên ngồi ghế thẩm phán trong tòa án tối cao Canada nếu được Ủy ban Tư pháp Hạ viện phê chuẩn theo thủ tục.
Ông Sharma sẽ thay thế bà Rosalie Abela vào vị trí thẩm phán tối cao sau khi bà nghỉ hưu vào ngày 1 tháng 7 tới, kết thúc 9 năm công tác trên cương vị này. Bà Abela là người giữ vị trí này lâu nhất trong 9 thẩm phán của Tòa án tối cao Canada. Chia sẻ về quyết định của mình, nhà lãnh đạo Canada khẳng định ông Sharma xứng đáng giữ chức vụ này. Ông Mahmood Sharma sinh năm 1967 trong một gia đình Ấn Độ ở Nairobi, trưởng thành tại Anh trước khi di cư tới Canada vào năm 1981. Trước khi đảm nhận cương vị mới, ông Sharma làm thẩm phán tòa phúc thẩm tỉnh Ontario từ năm 2019. Trước đó, ông từng giảng dạy tại 2 trường luật hàng đầu của Canada và có nhiều năm làm việc trên cương vị luật sư. Vừa qua, Trung Quốc đã hoàn thành sứ mệnh Thần Châu 12 đưa 3 phi hành gia lên vũ trụ thành công hôm thứ Năm, đưa đất nước tiến thêm một bước nữa để hoàn thành trạm vũ trụ mới của riêng mình. Chính vì tính quan trọng của sứ mệnh này mà ngay khi vừa mới hoàn thành xong, rất nhiều cơ quan vũ trụ toàn cầu đã gửi lời chúc mừng tới Trung Quốc. 3 phi hành gia đã đến được mô đun cốt lõi của Trung Quốc là Thiên Hà, bắt đầu sứ mệnh kéo dài 3 tháng liên quan đến việc hoàn thành và vận hành trạm vũ trụ Tiangong của Trung Quốc. Trong một tuyên bố được công bố trên trang web của Hàng không và Vũ trụ Quốc gia Mỹ NASA, Giám đốc Bill Nelson đã chúc mừng Trung Quốc phóng thành công phi hành đoàn lên trạm vũ trụ, nói rằng ông mong đợi những khám phá khoa học sắp tới. Tập đoàn vũ trụ nhà nước Nga Roscosmos đã gửi lời chúc mừng chân thành tới Trung Quốc về việc phóng thành công 3 tàu thăm dò lên trạm vũ trụ. Roscosmos cho biết các công nghệ vũ trụ của Trung Quốc đang phát triển tích cực và đây là một thành công khác trong chương trình không gian có phi hành đoàn của Trung Quốc. Roscosmos cho biết Nga sẽ làm việc với Trung Quốc trong việc phát triển trạm nghiên cứu mặt trăng quốc tế mới, đồng thời cho biết thêm rằng hai nước sẽ trở thành những đối tác lâu dài và đáng tin cậy trong việc khám phá dài hạn gần trái đất và ngoài không gian. Cơ quan vũ trụ châu Âu đã đăng tweet vào hôm thứ Năm để chúc mừng Trung Quốc về thành tích đưa 3 nhà du hành trong sứ mệnh Thần Châu 12 lên trạm vũ trụ Thiên Hà. Shenzhou 12 là sứ mệnh có người lái đầu tiên trong quá trình xây dựng Tiangong, dự kiến hoàn thành vào cuối năm 2022. Các nhà khoa học trên thế giới cho rằng với thành công của Shenzhou 12, Trung Quốc đang tiến một bước quan trọng để hoàn thành Tiangong. Vào ngày 18 tháng 6 vừa qua, Bộ Khoa học và Công nghệ Thông tin Truyền thông Hàn Quốc thông báo mở cuộc điều tra về các vụ tấn công mạng nhằm vào Viện Nghiên cứu Năng lượng Hạt nhân Hàn Quốc KAERI sau khi mạng nội bộ của viện này bị xâm nhập hồi tháng trước. Bộ Khoa học và Công nghệ Thông tin Truyền thông Hàn Quốc thông báo mở cuộc điều tra về các vụ tấn công mạng nhằm vào Viện Nghiên cứu Năng lượng Hạt nhân nước này. Theo một quan chức của bộ này cho biết, mạng lưới của KAERI bị xâm nhập nhiều lần trong khoảng từ ngày 14 đến ngày 31 tháng 5. Từ đó đến nay, KAERI đã triển khai các biện pháp an ninh như ngừng hoạt động mạng nội bộ và chặn các địa chỉ IP của tin tặc. Viện này đang tiến hành đánh giá mức độ nghiêm trọng cũng như nguồn gốc của vụ tấn công mạng. Trong khi đó, KAERI đã xác nhận vụ tấn công mạng trên, đồng thời nêu rõ đang điều tra đối tượng hoặc tổ chức thực hiện vụ việc này. Trước đó cùng ngày, nghị sĩ Ha Tae-kong của Đảng Quyền lực Nhân dân PPP đã xác nhận KAERI là mục tiêu của một vụ tấn công mạng ngày 14 tháng 5 và thủ phạm thực hiện là một nhóm tin tặc nước ngoài. Ông Ha Tae-kong cho biết thêm, một vài trong số địa chỉ IP xâm nhập vào mạng đã sử dụng email của ông Moon Jae-in, cựu cố vấn chính sách đối ngoại của Tổng thống Moon Jae-in. Tài khoản thư điện tử của ông Moon Jae-in được cho là đã bị tin tặc đánh cắp hồi năm 2018 khi ông vẫn đang đương chức. Tuy nhiên, giới chức Hàn Quốc đã không thể tìm ra thủ phạm thực hiện vào thời điểm đó. Chuyển sang một số thông tin liên quan tới đại dịch Covid-19. Thưa quý vị, theo CNN, tính tới ngày 16 tháng 6, Trung Quốc đã tiêm hơn 945 triệu liều vaccine Covid-19, gấp 3 lần số liều được tiêm ở Mỹ và chiếm gần 40% trong tổng số 2,5 tỷ liều trên toàn cầu. Con số này càng ấn tượng hơn khi Trung Quốc bắt đầu chương trình tiêm chủng muộn và chậm chạp. Ngày 27 tháng 3, Trung Quốc mới tiêm được 1 triệu liều đầu tiên sau khi khởi động tiêm chủng sau Mỹ 2 tuần. Tuy nhiên, tốc độ tiêm chủng đã tăng mạnh trong tháng 5 khi Trung Quốc tiêm được trên 500 triệu liều trong tháng này. Chỉ tính riêng vào ngày 15 tháng 6, Trung Quốc đã tiêm được trên 20 triệu liều. Với tốc độ như vậy, Trung Quốc sẽ vượt mốc 1 tỷ liều vào cuối tuần này. Tiêm vaccine Covid-19 cho 1,4 tỷ dân không phải là nhiệm vụ dễ dàng. Nhờ Trung Quốc thành công trong kiềm chế dịch bệnh mà nhiều người dân ban đầu không cảm thấy cần thiết đi tiêm ngay đã phải suy nghĩ lại. Và cũng liên quan đến Covid-19 thì mới đây ông Lothar Wieler, quan chức y tế công cộng hàng đầu của Đức, cho biết rằng là biến thể Delta có khả năng lây nhiễm cao hơn, sẽ trở nên thống trị ở Đức muộn nhất là vào mùa thu. Qua đó, ông tiếp tục kêu gọi công chúng tiếp tục đeo khẩu trang kể cả ở trong nhà và tăng cường tiêm chủng ngừa Covid-19. Và theo ông Lothar Wieler, người đứng đầu Viện Robert Koch về các bệnh truyền nhiễm cho biết rằng biến thể Delta chiếm khoảng 6% số ca nhiễm ở Đức, tuy nhiên tỷ lệ này chắc chắn sẽ tăng lên. Ông nhấn mạnh vấn đề không phải là liệu biến thể Delta có thể trở nên thống trị hay không, mà vấn đề chỉ là khi nào.
16 bang của Đức đã bắt đầu nới lỏng các hạn chế kể từ tháng 11 cùng với chiến dịch tiêm chủng tăng tốc đã giúp cho nước này chế ngự làn sóng thứ 3 của ca nhiễm Covid-19. Thưa quý vị, trong khung cảnh mưa gió đang làm điều hiu thêm khu trại tị nạn của người Rohingya ở Cox's Bazar ở Bangladesh, thì tuy nhiên trong số đó thì vẫn có một số người đang làm việc không mệt mỏi để xây dựng lại nhà cửa sau vụ hỏa hoạn kinh hoàng khi ít nhất 11 người thiệt mạng và hàng chục nghìn người không nơi nương tựa gần 3 tháng trước. Tại khu trại tị nạn của người Rohingya ở Cox's Bazar của Bangladesh, một cư dân tên là Hasina Begum cho biết cô cảm thấy may mắn khi có một ngôi nhà mới, mặc dù đã mất chồng trong vụ hỏa hoạn. Cơ quan tị nạn của Liên Hiệp Quốc cho biết khoảng một tuần sau vụ hỏa hoạn kinh hoàng ngày 22 tháng 3, khiến khoảng 300 người không có nhà ở và 45.000 người không có nơi trú ẩn. Điều này đã làm trầm trọng thêm những vết thương đối với nhiều người tị nạn. Nhiều người chạy trốn khỏi nhà ở Myanmar khi quân đội ở đó tiến hành một cuộc tấn công chống lại quân nổi dậy Rohingya vào năm 2017. Một cư dân khác tên là Golam Khadi cho biết vẫn khó để sống trong tình trạng lấp lửng. Ông nói mình vẫn luôn nghĩ làm sao có thể về nước. Ông nói chúng tôi đang yêu cầu các nguyên thủ quốc gia của các nước lớn giúp đỡ để lấy lại đất nước của mình. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy xin được cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.